chào tất cả các bạn đã đến với kênh của tụi mình. Mình là Sunny. Còn mình là Lucy. Hôm nay mình sẽ quay một cái video về chủ đề là những kiểu chơi slime gây ức chế người xem nha. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu và làm video thôi. Let's go! Và kiểu chơi đầu tiên đó chính là kiểu chơi mà mình ghét nhất, đó chính là chơi slime mà bàn tay của chúng ta dính toàn là slime không đó các bạn. Là slime cực kỳ dính luôn ha. Đây, nó chơi slime mà nó dính như vậy đây này các bạn. Đó, cầm slime lên, kéo, bóp, trời ơi, thật là khủng bố quá đi. Slime, ý, ghê quá. Đây. Tiếp theo là kiểu chơi slime mà tạo bong bóng mà không bóp. Cái này là mình siêu ức chế luôn. Cái này là mình siêu ức chế. Mình vừa quay mà mình muốn bóp luôn cả bong bóng. Tiếp theo là chơi slime với ánh sáng cực tốt. Đây, mình quay mà mình cũng không biết cái background mình cụ ở đâu. Nhưng mà tiếng kêu bong bóng khá đã nha. Đó, rất là đã nhưng mà không thấy cục slime đâu hết. Tiếp theo đó chính là chơi slime mà không biết cái máy quay ở đâu ha các bạn. Tiếp theo chính là chơi slime mà máy quay cực kỳ rung lắc luôn các bạn, không nhìn thấy cái cục slime gì luôn á. Để bây giờ mình sẽ chơi cho các bạn xem ha. Tiếp theo là chơi slime mà kiểu không dám đụng vào slime. Đây, cứ sợ slime bị đau các bạn. Chơi kiểu dạng tiểu thư. Dù ta bong bóng muốn bóp lắm nhưng mà sợ slime bị đau, cho nên chơi rất là nhẹ nhàng, từ tốn. Chơi tình cảm ấy. Trời ơi, làm cái bông hoa nhìn nó xấu tệ hại. Theo ta chính là chơi slime mà nhầm, review slime của kênh của shop á, mà mình chẳng có cái gì vậy, cái này gọi là cái gì ta, mình nói nhiều mà không hề chơi slime ha các bạn. Bây giờ mình sẽ làm ha. Và hello tất cả các bạn, đây là slime của đó mình ha. Trời ơi, cực kỳ đẹp, cực kỳ dễ thương luôn đó, các bạn thấy không, một màu hồng rất là đẹp. Trời ơi, slime này các bạn thấy không? Bây giờ mình đựng trong chén này, mai mốt mình đưa cho các bạn xem thì mình sẽ để nó ở trong một cái tô. Ở bên đâu? Lộn, mình phải để ở trong một cái hộp. Đây cục slime cực kỳ đẹp, cực kỳ đẹp. Đây, cục slime, đây đẹp chưa các bạn? Đó, các bạn có thể thấy cục slime của mình cực kỳ đẹp luôn. Đó, cục slime mình bán với giá là có 5k thôi ha. Đó, các bạn thích có thể vô kênh của mình và mua cho mình đó, các cục slime màu hồng cực đẹp, màu hồng hương đó các bạn. Đây, cục slime đây. Bây giờ mình chỉ đựng trong một cái chén thôi, mai mốt là mình sẽ đựng ở trong một cái hộp cực kỳ đẹp, một cái hộp size cũng nhỏ nhỏ nhưng mà nó cũng lớn lớn thôi các bạn. Đó, một cái chén, đây cái hãng gì đây mình không biết nữa. Đây nó có cái hãng chữ NHC gì đó, Made in Việt Nam gì đó các bạn này. Đó, trời ơi cái chén đẹp không? Chén đẹp màu trắng. Đó, cái chén đẹp không? Đó, cục slime đó.
Tiếp theo thì mình sẽ làm một cái video mình sẽ làm cái tiếp theo, đó chính là chơi slime cục nhỏ xí xí như thế này thôi, mà phóng to ra thành một cục slime to, khiến người xem cứ tưởng là cục slime to bự chảng luôn. Bắt đầu thôi. Đây thưa các bạn, đây là cục slime của mình mới mua, nó rất là bự luôn, bự gần bằng một cái background mình luôn. Đây. Cái tay của mình hơi to bởi vì là mình gần cái máy quay quá nha. Wow, slime to hết một cái camera luôn này các bạn. Và tiếp theo đó chính là chơi slime. Giới thiệu slime, ta cố vô mà lấy cục slime mà chơi có chút xíu, trong khi đó cục slime to bự tảng ra đây các bạn. Bây giờ chúng ta cùng tiến hành thôi. Chào mừng các bạn đã đến với shop Lucy của mình. Và shop mình mới ra một mẫu slime mới, đó chính là loại slime càng chơi càng phồng ha các bạn, cực kỳ đẹp luôn. Và bây giờ mình sẽ lấy cục slime này ra cho các bạn xem ha, nó cực kỳ đẹp đó. Và đây mình lấy một ít mình chơi thôi. Đó, do cục slime của mình thì nó khá là bự, mình cầm không nổi cho nên mình lấy có một chút xíu để mình chơi thử. Đấy, cục slime cực kỳ đẹp, cực kỳ bự luôn đấy các bạn. Đó, bóp rất là đã. Đó, các bạn có thể thấy không? Thôi mình thấy mình cầm cũng nhiều quá, mình lấy bớt ít thôi ha các bạn. Đây. Đó, to chưa, đẹp chưa? Cực kỳ bóng. Đấy, các bạn có thể thấy bự chưa? Nếu mà bán một hũ như vậy thì mình bán tới giá 100, còn một miếng như vậy thì mình đang nhớ giá 10k thôi ha các bạn, cực kỳ rẻ. Bạn nào có thích mua thì hãy xuống shop Lucy của mình ha. Và video của mình đến đây cũng là gần kết thúc thôi. Và các bạn thấy cái kiểu nào khó chịu nhất nhớ bình luận bên dưới nha. Thì mình thấy là cái mà gây mình ức chế nhất là tạo bong bóng mà không bỏ bong bóng. Còn mình ức chế nhất chính là cái mà chơi slime mà đéo thấy cái hình bóng slime ở đâu hết các bạn ạ. Nó như là cái gì, không thấy cái cục slime ở đâu. Hai cái mà chơi lam mà chơi ở chỗ nào, chơi đâu mình không biết luôn, chơi quên nhà hay đâu, quay camera ở đây mà chơi ở đâu đó không biết. Mặc dù ánh sáng rất là tốt. Đúng rồi, còn một cái thì ánh sáng cực kỳ tốt 100%. Nhưng mà không thấy slime đâu hết hay các bạn. Và video của mình đến đây đã là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy cái nào ức chế nhất thì hãy nhớ comment bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những video sau. Bye Các bye. bạn nhớ ấn like và subscribe cho kênh của mình ha. Bye bye. Bye.